chào bà con. Hôm nay Máy Nông Nghiệp Xanh sẽ giới thiệu bà con một cái máy cắt cỏ của thương hiệu Kansai. Thương hiệu Kansai này thì nó sẽ làm theo đúng tiêu chuẩn của Nhật Bản nha bà con. Thì cái máy cắt cỏ này có cái mã số là Kansai KS26N. Cái máy này nó có công suất nó là 0,75 kW và nó nặng khoảng 8 kg nha bà con. Bây giờ thì mình sẽ mở hộp cho bà con cái máy cắt cỏ KS26N này. Cái nòng của nó là nòng 34 nha bà con. Thì cái thế hệ mới này của máy Kansai KS26N này á, thì cái bát côn với lại là cái côn đó được gắn sẵn luôn, bà con khỏi về gắn. Thì nó gắn là theo đúng tiêu chuẩn nhà máy luôn, thành thử là bà con khỏi về mấy công mà gắn lại. Đây là cái bộ phụ tùng theo máy thương hiệu Kansai. Trên này thì nó có một cái phiếu bảo hành. Cái hàng chính hãng nên thử là bà con được bảo hành là chính hãng nha bà con, có sẵn phụ tùng thay thế luôn. Trên sản phẩm này nó có hàng giả nên nó có một cái bản hướng dẫn nhận diện chính hãng. Cái bản hướng dẫn sử dụng này thì nó lại là viết bằng tiếng Anh. Một cái bình mà để pha nhiên liệu sang pha nhớt. Tặng kèm luôn là một cái bình nhớt 2 thì nửa lít cho bà con. Bộ đồ nghề. Đây một cái chắn bằng nhựa. Đây, một cái dây đeo vai bà con à. Một cái cần. Đây, cần nắm này, cái này sử dụng bằng dây nóc. Nhìn rất là chắc chắn bà con. Đi kèm cái máy này là có một cái lưỡi cắt luôn. Lưỡi cắt này nó vẫn là để thương hiệu Kansai luôn bà con. Đây bà con, cái máy Kansai KS26N thì cái này là giật tay nha con, bộ giật tay. Rồi bình nhiên liệu. Đây là cái le gió nha bà con. Đây le gió. Đây là công tắc, đây ga và bộ khó ga. Khi bà con mà không sử dụng là nên khó lại. Thì mình giới thiệu bà con luôn mà tại sao là mình nên sử dụng những cái sản phẩm chính hãng này. Tại vì cái sản phẩm chính hãng này á, cái độ bền rất là vượt trội. Cái số lượng mà sản phẩm máy Kansai KS26 này bán ra thị trường rất là lớn, thử là phụ tùng bà con là không yên tâm, lúc nào có sẵn cho bà con ha. Rồi bảo hành được chính hãng nữa. Bây giờ thì mình sẽ giới thiệu sơ về cái thông số kỹ thuật của cái máy này, cái máy cắt cỏ này. Cái động cơ của cái máy cắt cỏ này là 2 thì bà con ha. Tỷ lệ sang pha nhớt á, là theo của nhà sản xuất để là 1:30, nhưng mà mình thường sử dụng là 1:25. Đường kính piston á, là nó là 34, là nòng 34 nha bà con. Dung tích xi lanh của nó là 25.4 cc
công suất của nó là 0.75 kW. Bộ chế hòa khí của nó là kiểu da bơm. Dung tích cái bình nhiên liệu này là 0.75 lít. Khởi động bằng tay. Hộp nhôm truyền động là 26 mm và 9 khía. Lưỡi khách của nó là 304, 1.6 đến nhân cho 254 mm. Kích thước của nó, độ dài nó là 1m8, 1m83, nhân cho 230 mm và 260 mm. Cái sản phẩm này là bên mình được phân phối chính hãng, thành thử là bà con mua về là yên tâm là hàng chính hãng. Thứ hai là anh em nào có nhu cầu mà mua đi mình về mình bán lại thì số lượng lớn thì anh em cứ liên hệ bên mình sẽ để có giá tốt nhất cho hệ thống đại lý của mình. Rồi, cảm ơn bà con đã theo dõi cái buổi đập hộp máy Kansai KS26N này của bên mình. Rồi, cảm ơn bà con.